Chết rồi Hào. Lộn nước một cái là đi đời thôi. Tôi kẹt ở cái cửa đó, hôm nay là ngày thứ tư rồi đó. Sam thấy thích chơi trò Diamond hơn chị. Cái trò gì của podcast á. Podcast đó hả? Bắn trứng. Không, Diamond á. Diamond. Zero gì đó. Ủa từ đó đọc sao chị Trang? Cái từ Zero đó đọc sao? Diamond là chữ kia là báu vật đúng không? Báu vật hay nữ trang? Jewel. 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 Diamond jewel. Diamond Jewel. Đào cho ít cảm xúc coi Đào. Thôi được rồi mày. Ở đây tập trung cao độ. Ăn hơi sức tập trung chị. Uống hết ly đi.